ngay buổi sáng hôm nay thôi ở ngay không gian này thì chúng tôi đã có 2 cái workshop, một workshop về vẽ ký họa và một workshop về làm thủ công, và rất là nhanh chóng thì chúng tôi đã biến đổi cái không gian này để kịp để mà đón các anh chị trong một cái fashion show đầu tiên ở trong chuỗi của Elecom Office. Duy nhất một vài tannery ở bên châu Âu còn vẫn còn làm việc với lại cái traditional technique, tức là họ vẫn sử dụng các cái thảo mộc và các cái điều kiện tự nhiên để thuộc da, thì da rất là bền vững. Thứ nhất là bền vững cho môi trường, thứ hai là bền vững cho da người sử dụng, và thứ ba là bền vững cho các bạn làm thủ công. Thì đấy là cái mơ ước mà Thanh về Việt Nam, và Thanh rất là muốn làm việc cùng với lại các nghệ nhân Việt Nam. Vietnamese guests. So furthermore, that we vấn đề ở đây chính là rác thải may mặc phải
vải vụn và phế phẩm may mặc. Thì trong suốt 3 năm vừa qua thì Kara đã đo lường cái impact của mình đối với môi trường và cộng đồng, không chỉ bằng số lượng vải vụn được tái chế để không vứt ra ngoài môi trường, mà còn là cái cách Kara transform những gì xù xì, những cái rách nát của vải vụn để transform thành những cái chế tác chất liệu hoàn toàn mới, rất là cuốn hút, độc đáo, đầy tính sáng tạo và rất sang trọng, để giúp thay đổi cái quan điểm của cộng đồng thời trang về thời trang tái chế. Thì thông qua cái drone show này thì Kara cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả những khách hàng, những well-wisher, sắp tới trình diễn đây sẽ là một bộ sưu tập nhỏ thôi. Một cái drone show là một sưu tập gồm 12 look ready to wear, thì lấy hình tượng về loài rắn để lột xác, cũng gần tới Tết con rắn rồi, nên là trong cái loài rắn thì nó đại diện cho sự chân thật, một cái vẻ đẹp, nữ tính, duyên dáng nhưng mà rất là bí ẩn. Và đó là cái thông điệp của bộ sưu tập là True to Yourself, tức là cổ vũ những người phụ nữ can đảm đối diện với chính mình, đối diện với cái bản nguyên của chính mình, và giống như là rắn lột xác và trưởng thành rất là kiêu hãnh sau mỗi lần lột xác vậy. Bây giờ là cái phần trình diễn của bộ sưu tập. Xin cảm ơn tất cả